các bạn, mình tên là Vũ, mình là nhân viên kỹ thuật công ty thiết bị y tế An Lợi. Hôm nay em sẽ giới thiệu đến các bạn máy hàng có chức năng cắt túi Havu HM8000 ASP công ty mình hiện tại đang phân phối. Thì sẽ nhiều phần mình sẽ giới thiệu sau những phần sau đây. Phần thứ nhất là phần giới thiệu tổng quan về máy, phần thứ hai là lắp đặt máy, phần thứ ba là cài đặt máy, phần thứ tư là vận hành chạy thử máy. Đầu tiên mình sẽ giới thiệu tổng quan về máy. Đây là bộ thân máy hàng túi ép. Đây là bộ bàn lăn. Đây là máy in và một vài phụ kiện kèm theo như là bộ adapter nguồn cho máy in, bộ adapter nguồn cho máy scan, ra bàn đạp, ra bộ đầu scan. Đây là adapter nguồn cho máy hàng. Đây là dây dữ liệu kết nối giữa máy hàng và máy in. Đây là bộ đầu chuyển. Đây là đi theo kèm theo sẽ có hai cái mã QR và để xác định độ dài và số lần cắt cho máy. Đến phần 2 là phần hướng dẫn lắp đặt máy. Đây là cái adapter nguồn của máy in, mình gắn cái adapter nguồn cái chui vô đây. Khi nghe tắt là được rồi. Gắn cái adapter nguồn của này là tương tự lên ghe, bấm vào nghe cái tắt được thôi. Đây là adapter nguồn bộ máy scan, mình sẽ gắn vào đây luôn. Đây là dây dữ liệu kết nối giữa máy in và máy hàng, thì mình gắn vào đây. Nó sẽ bóc lại. Về cái đầu mà còn lại mình nhớ gắn cái cổng chuyển. Mình sẽ bắt lại. Bằng đạp gắn vào lại đây. Kết nối cái đầu scan với cái máy ép. Mình cũng nhớ gắn cái đầu chuyển trước, rồi mình sẽ bắt lại. Xong quá trình lắp đặt cái hoàn thiện máy là xong. Đến với phần 3 là phần hướng dẫn cài đặt máy. Thì muốn vào phần cài đặt máy, phần menu và những nút này 5 giây. 1 2 3 4 5. Trong cái mục menu này sẽ có là cái phần chỉnh mod, thông số, máy cắt ép. Nhấn cái mục tiếp theo, cái mũi tên đi xuống để đi qua cái phần mục tiếp theo. Mục tiếp theo là phần chỉnh thông số in. Đây. Còn mục tiếp theo là commutation, đó là chỉnh ngôn ngữ, ngày tháng năm, tiêu chuẩn nhiệt độ và thời chế độ chờ. Mục cuối cùng là cái mục chỉnh ID đăng nhập để quản lý. Để vào cái mục mà chỉnh này thì mod này, thông số kỹ thuật cắt ép này, thì bạn nhấn cái nút mũi tên đi xuống là enter đây để vào.
đây ở mod số 1, bạn muốn chỉnh lại số 3 là mod số 3, số 4 là mod số 4. Ví dụ ở mod số 4 này thì mình nhiệt độ đây là 130 độ F là 130 độ, thời gian là 2 các F là 2 giây, độ dài của túi F là 200 mm, và đang ở chế độ Eco là chế độ mặc định của nhà sản xuất. Bạn muốn chỉnh thì phải di chuyển qua đây, nhấn cái nút mũi tên đi xuống này để qua chỉnh nhiệt độ, mũi tên lên xuống để tăng giảm nhiệt độ, rồi cứ mũi tên xuống Enter để qua bên thời gian. Đây là chỉnh thời gian các F, mũi tên đi xuống tương tự như bên nhiệt độ luôn, cũng di chuyển này đi xuống để chỉnh độ dài, tương tự như đây, chỉnh chế độ. Khi bạn chỉnh xong mình nhấn lại cái nút menu này để lưu, nó báo là save thì đã lưu. Đến với cái mục là cài đặt thông số in, bạn nhấn Enter, nút mũi tên đi xuống để vào. Sau trong mục này sẽ có là mục nhập dữ liệu in, cài đặt chỉnh tem thông số in, là kích hoạt dữ liệu in. Để vào cái mục nhập dữ liệu in, bạn nhấn Enter đi xuống. Trong mục này sẽ có cái mục là thời gian hạn sử dụng của cái túi F, bạn nhấn vào để set, mũi tên đi xuống để set cái thời gian. Vô đây là 12 tháng hay là 6 tháng, mình lưu lại, mình nhấn nút menu này. Khi lưu lại bạn ấn thêm một lần nữa để ra ngoài để cho máy nó lưu, sau đó bạn lại vào lại, di chuyển, tiếp tục di chuyển sang mục khác, bấm mục này, trong đó có mục communication, nhấn vào đây để đi vào. Lúc này là có mở hoặc tắt máy in, đây mình nhấn on, off, di chuyển cái này để tắt mở máy in. On, đây là mình muốn in, mình muốn on, mình lưu lại. Khi lưu lại mình phải ra ngoài hoàn toàn, nhấn thêm nút lần nữa, sau đó mình lại vẫn vào lại lần nữa. Trong đây có size, chỉnh size, muốn size in bao nhiêu hoặc kích thước bao nhiêu để chỉnh lên đây, sau đó mình bấm lưu lại. Sau mình ra ngoài lần nữa là mình lại vào lần nữa. Mục này mặc định nha, nó rất là single nên mình không có chỉnh ở đây nhiều. Trong mục tiếp theo là mod in, là chế độ in. Ở đây mình vào để vào mình nhấn nút Enter. Trong cái mục này sẽ có mục là automatic, là tự động in. Mục này là mục mà bằng tay thủ công. Mục tiếp theo menu là mục tiêu chuẩn. Ở đây mình set automatic, mình nhấn luôn, sau đó thoát ra ngoài. Xong. Tới cái mục configuration để vào ta nhấn Enter. Trong cái mục này gồm có set language là cài đặt ngôn ngữ, chế độ chờ, đơn vị đo lường, ngày tháng và giờ, định dạng, thời gian, độ tương phản của màn hình máy. Ở một set language chúng ta muốn vào, nó nhấn Enter lúc này. Trong đây hiện tại GB mặc định theo nhà sản xuất, nghĩa là tiếng Anh, English. Để chọn mày tới bấm này để lưu. Tiếp tục tới một standby là chế độ chờ. Ở đây muốn vào chúng ta tương tự nhấn cái nút này để vào. Chế độ chờ mặc định theo nhà sản xuất là 120 phút. Nhấn chỉnh.
người ta lưu. Muốn chỉnh 20 phút để 20 phút, còn muốn chỉnh mặt để này rất là 120 phút mình lưu, bấm lưu. Nó hỏi mình là muốn kích hoạt không, mình chọn no. Không, nếu mà chọn muốn kích hoạt bấm Z, đây mình chọn no luôn. Tiếp tục nó có hỏi mình là có kích hoạt tự động tắt hay không, mình bấm đây là Z, no, mình chọn no, xong mình bấm một lần nữa luôn ra ngoài. Tiếp tục tới cái mục đơn vị, chỉnh đơn vị đo lường. Để vào nhấn nút này. Ở đây có 2 chế độ, mình chọn chế độ này. Tới cái mục ngày tháng năm và giờ, mình chọn vào như này. Đây nó cho phép mình chỉnh ngày tháng năm giờ. Hiện tại đây bây giờ là ngày 20 tháng 6 năm 2020 và 16 giờ 41. Để di chuyển con trỏ, ta bấm nút này để di chuyển. Muốn tinh chỉnh ta lên số 7, lên xuống. Tiếp tục di chuyển. Qua đây là giờ 16 giờ 41 là muốn chỉnh, di chuyển lên hoặc xuống. Sau khi chỉnh xong, chúng ta bấm lưu là như lúc này. Tiếp tục tới cái mục mà định dạng thời gian, chúng ta bấm vào đây để vào. Hiện tại mặc định theo nhà sản xuất là đã chỉnh sẵn cho mình rồi, đó là ngày tháng năm. Đây mon year đây, mà bấm lưu. Đây là những cái định dạng khác, nhưng mà theo ở nước mình ta nên xài này. Ok, bấm lưu. Display contrast, đó là chỉnh độ tương phản của màn hình. Bấm vào đây. Tại đây tăng chỉnh để lên xuống để chỉnh độ tương phản. Sau khi đã chỉnh xong ta bấm lưu. Mình đã hướng dẫn xong các bạn về cái phần mà chỉnh cấu hình máy. Ở cái mục cài đặt cái ID cá nhân, để vào cái mục này, bên trong mục này ta nhấn cái nút bữa đi xuống là nút enter để vào. Ở đây ID số 1 nó kêu mình là nhập tên, thì ví dụ mình nhập tên của mình là Vũ rồi nhập Vũ. Để di chuyển con trỏ sang tiếp theo, mình nhấn cái nút này, sau đó tiếp tục hỏi chữ Vũ. Đây, mình tiếp tục nhấn nút này, sau đó mình nhấn nút lưu. Nó hỏi mình phần password thì mình nhập password ở đây mình nhập là 4 số 0. Sau mình nhấn lưu thì nó hỏi cái quyền của mình là gì. Ở đây có 3 quyền: user, scan only và admin. User là người sử dụng, scan only là người chỉ scan thôi, ba là admin là người quản lý. Thì cái quyền user cái quyền của nó là sẽ không có quyền chỉnh sửa cấu hình máy, không có quyền setup mà cái bên trong cái cấu hình thông số, cấu hình nhiệt độ in hay là gì, hay là thời gian hoặc là các mod in là không được động vào bên trong. Không có quyền chỉnh sửa danh sách tham số, không có quyền lựa chọn cái danh sách cài đặt. Tiếp theo là cái quyền của người scan only là không được login, logout, không được đăng xuất đăng nhập.
không được nhập số lượng bao bì, chiều dài. Đó là quyền của người chỉ scan thôi. Còn admin sẽ có được tất cả các quyền, là không bị cấm quyền, không bị cấm một cái thứ gì hết, vào được hết tất cả các bên trong máy, cấu chỉnh sửa cấu hình mọi thứ. Ở đây mình chọn user âm lưu, lưu của mình là anh Vũ, mình xong mình thoát ra ngoài để đăng nhập cái ID vừa rồi mình mới cài á. Mình bấm vào đây cái ID để nó hỏi mình password nãy mình cài là 4 số 0, mình nhập vô 4 số 0. Đây, sau tiếp tục mình bấm đây anh Vũ, nó hiện lên anh Vũ. Thì quyền của user như là mình đã nói là mình không vào được menu. Ví dụ mình đang vào menu, nó hỏi mình password, mình nhập thì nó đã là accept, đúng là đúng, nhưng nó lại không cho mình vào để chỉnh sửa bên trong máy hiện cũ. Đó là quyền của người user, là không được chỉnh gì hết. Để đăng xuất cái ID này thì mình nhấn ở đây, tiếp tục nhấn ở đây, nó hỏi mình có log out hay không, mình bấm đồng ý. Rồi mật khẩu, mình nhập mật khẩu nhân tự hồi nãy là 4 số 0, mình đã cài đặt như là 4 số 0 đây, để mình cũng rồi xong. Để đăng xuất cái tài khoản vừa rồi mình mới vừa làm á, thì mình tắt máy xong bật lại thì nó là đăng xuất. Mình bật lại máy, mình thử coi nó đã đăng xuất được rồi hay chưa. Mình vào menu, đè nút menu 5 giây để vào menu. Đó thì mình đã vào được rồi, các mục vừa rồi mình vào được rồi. Vậy là nó đã đăng xuất được cái ID vừa rồi mình mới cài. Xong, mình đã hướng dẫn các bạn xong cái phần 1 mà cài đặt ID cá nhân cho người sử dụng. Cảm ơn các bạn. Sau đây mình sẽ hướng dẫn các bạn cách để giấy ép lên, túi ép lên. Trước tiên mình gạt cái tấm này xuống. Ở trên cái tấm này sẽ có những cái có kẹp định vị để giữ cái giấy cuộn túi ép không bị trượt. Này mới bước nước trên. Sau đó luồn qua cái này. Và luôn thẳng vào bên trong máy. Khi mà đẩy không vô nữa. Sau khi bạn đưa cuộn giấy vào bên máy á, thì vào bấm thao tác này là cái nút đi xuống này, trên màn hình sẽ hiện lên là kéo giấy vào và kéo giấy ra. Bạn thực hiện bấm cái này để kéo giấy vào, còn bấm cái mũi tên đi lên lại thì kéo giấy ra, và bấm cái này 2 lần. Thì mình giới thiệu sơ lược về cái giao diện của máy. Ở đây là có ngày tháng năm, chế độ Eco, số là 01, nhiệt độ là 180 độ C. Cái số mà mình cài lược cắt máy là cắt của túi ép đó là 1 lần, độ dài là 185 mm và thời gian cắt ép là 2 giây. Để chỉnh cái số lần cắt và cái độ dài thì mình bấm vào cái nút này 5 giây đè. Khi đó máy sẽ hiện lên. Thì cái mục phía trên đó là cái mục chỉnh số lần cắt. Ở đây là số lần cắt là 1 lần.
thì có nghĩa là số lần là có một túi ép thôi. Còn di chuyển, để bạn di chuyển xuống dưới á, kiểu một ở dưới đó là ở một chiều dài túi ép. Ở đây hiện tại là 185 mm. Để chỉnh cái số lần cắt á thì di chuyển lên xuống để chỉnh. Hiện tại mình để số lần cắt là 1 lần. Sau đó mình nhấn nút mũi tên đi xuống để di chuyển xuống một phía dưới là một chiều dài túi ép. Đây cũng tương tự như trên, cũng chỉnh lên xuống để chỉnh chiều dài. Hiện tại đang để 185. Sau đó chúng ta đã bấm phím này để lưu 1 lần. Sau khi chỉnh cái số lần cắt ép với là chiều dài túi ép, ta thực hiện thao tác nhấn màn đạp để máy thực hiện cắt ép. Để ép cái đầu còn lại, ta gạt tấm này xuống, sau đó đưa túi ép đầu còn lại vào và thực hiện nhấn mặt đạp một lần. Đồng thời máy in sẽ in ra nhãn mà mình đã cài đặt sẵn ở phần 2 rồi, nó sẽ hiện lên đây, mình ta dán lên. Sẵn đây mình sẽ giới thiệu luôn cái nhãn mà của máy in ra sau khi mà ép túi á. Thì ở trên đây nó thể hiện là cái số lô, đây là cái thời gian mà làm ra cái sản phẩm này là 22/6/2020, và mình set ở trong máy như ở 1/2 á, là cài đặt máy á, là mình đã set thời hạn sử dụng của cái túi này là 6 tháng. Thì ở đây 6 tháng sau, như là tháng 12 là 19/12/2020 là cái sẽ hết hạn. Còn cái một cái hình người phía dưới á, là cái ID, là cái ID mà ID cá nhân mình cài á, thì cái tên cái người sử dụng đó nó sẽ hiện lên đây, cái người vận hành cái máy sẽ hiện lên đây. Đây là cái một thông tin. Hãng sẽ cho mình 2 cái bộ mã QR, một cái bộ là chỉnh chiều dài, một cái bộ là chỉnh số lần cắt. Bạn muốn chỉnh chiều dài mà không cần nhập thao tác trên máy thì nó sẽ có cái đầu scan vậy, và sẽ kê vào bấm nút ở đây đến khi nó chuyển thành màu sắc. Ví dụ ở đây mình muốn chỉnh cái túi ép mình dài 400 mm, đây có số 400 thì mình chỉ việc bấm vào scan lên để khi nghe tiếp là đã ok. Tương tự như cái bộ mã mà chỉnh số lần cắt, ở đây mình muốn chỉnh số lần cắt 10 là 10 cái túi ép. Đây scan lên đã xong. Vừa rồi mình đã giới thiệu tổng quan về máy và cách hướng dẫn sử dụng máy Habu HM8000 với chức năng hàng các túi. Nếu các bạn có thắc mắc liên hệ đặt hàng thì liên hệ có hotline, email, website bên dưới, và đừng quên like, share, subscribe kênh YouTube công ty Bình Giá. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn.